Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Trong video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng xem bộ phim nổi tiếng nói về cuộc chiến tranh Campuchia các bạn nhé. Tựa phim, Đầu tiên học giết cha tôi. Bộ phim nói về thời kỳ đen tối nhất trong lịch sử Campuchia khi chế độ diệt chủng Khmer Đỏ lên nắm quyền và bắt đầu ra tay tàn sát hơn 5 triệu chí thức người Campuchia. Lo Ung, cô bé con dưng đôi mắt to tròn chăm chú lắng nghe tin tức trên truyền hình về việc Mỹ rút khỏi Campuchia. Cư dân nước ngoài được yêu cầu phải báo cáo với đại sứ quán vào ngày mai và rời đi bằng máy bay trực thăng. Trong ngày vui này, cả gia đình cô bé sum vầy trong phòng khách. Anh trai cô bé vô tư nhảy múa vui vẻ bên mẹ. Đột nhiên, mẹ Lo Ung gọi cô quay trở vào nhà và tránh xa chiếc ban công kia ra. Cô bé có thể cảm nhận được rằng có điều gì đó đang xảy ra khi cha cô, cũng là một sĩ quan và một người đàn ông khác đến nhà của họ. Cha cô làm việc cho lực lượng vũ trang quốc gia Khmer. Thật không may, việc tin tưởng người Mỹ đã đặt Pa vào tình thế nguy hiểm khi người Mỹ đã rút khỏi Campuchia, gia đình anh đang bị đe dọa trước những người đang đến gần. Những người lính tin rằng đã đến lúc người Campuchia đoàn kết lại vì người Mỹ không còn cam kết làm chỗ dựa cho họ nữa. Lo Ung đang ở bên ngoài nhà của mình với chị gái Châu khi lính Campuchia đến. Anh trai cô yêu cầu cả hai vào trong nhà, lực lượng Khmer Đỏ nguy hiểm đang tiếp nhận thành phố. Người dân nhìn những người lính Khmer Đỏ, họ vừa tò mò vừa sợ hãi. Lo Ung cố gắng đi vào sâu hơn trong đám đông để nhìn người chỉ huy của lực lượng phe đối lập. Cô thấy một đại diện của Khmer Đỏ tiến đến trên xe. Bọn họ ai cũng được trang bị vũ khí có thể giết người bất cứ lúc nào họ muốn. Dù họ cam kết cố gắng tiến thành phố một cách hòa bình, nhưng ngay sau đó, bọn họ đã bắt đầu bắt giữ tất cả binh lính của lực lượng vũ trang quốc gia Khmer. Gia đình của Lo Ung được thông báo rằng họ cần phải di tản khỏi thành phố để tị nạn vì quân Mỹ sẽ ném bom thành phố nếu họ không rời đi. Khi được hướng dẫn rời đi, gia đình Lo Ung bắt đầu thu dọn đồ đạc. Họ chỉ lấy những thứ quan trọng nhất, ngoài ra tất cả tài sản đều phải để lại. Lo Ung nhìn cha, cô bé cảm nhận thấy nét lo âu trên gương mặt cha mình. Ông không biết tương lai và vận mình cả gia đình sẽ đi về đâu sau cuộc xoay chuyển của lịch sử này. Ông tin rằng điều tồi tệ nhất có thể xảy ra chính là ông bị giết. Dù hoang mang nhưng họ vẫn lên xe theo dòng người đến khu tị nạn ở ngoại ô thành phố. Sau một ngày dài trên đường, cả gia đình Lo Ung vừa mệt vừa đói. Bọn họ ngã lưng bên vệ đường. Đang ngủ thì một người bên lực lượng Khmer Đỏ đến, họ yêu cầu gia đình cô hãy dọn tài sản, đồ đạc của họ ra khỏi chiếc xe tải. Chiếc xe từ đây sẽ được tịch thu để sử dụng cho lực lượng quân đội. Nhìn thấy chiếc đồng hồ đắt tiền trên tay Pa, người lính Khmer Đỏ yêu cầu Pa đưa ngay cho anh ta. Khi người lính nhận ra chiếc đồng hồ đắt tiền, anh ta bắt đầu nghi ngờ rằng Pa là một nhân viên cao cấp của chính phủ. Anh ta nói chuyện với Pa bằng tiếng Pháp để xác định mối nghi ngờ của mình. Lực lượng nổi dậy hỏi Pa liệu anh ta có làm việc cho chính phủ không. Cha của Lo Ung giả vờ ngờ ngạch không hiểu những câu tiếng Pháp của người lính đối diện. Cả nhà may mắn được cho phép rời đi. Sau nhiều ngày đi xe căng hải, gia đình Lo Ung đến một trại lao động, nơi cô tận mắt chứng kiến sự tàn ác của Khmer Đỏ. Tại đây gia đình cô được yêu cầu đăng ký tên tuổi, giao nộp toàn bộ tài sản. Lo Ung chứng kiến cha mình bị những người lính bắt đi. Những người lao động do chính phủ tuyển dụng ngay lập tức bị cách ly và hành quyết. Tuy nhiên, Pa nói với họ rằng anh ta chỉ là một nhân viên quèn làm công việc đóng gói ở cảng. Pa được tha bổng và nhận vào trại. Lo Ung ngơ ngác không hiểu vì sao các nhà sư cũng bị bắt phải làm việc hùng hục như trâu dưới cái nắng khủng khiếp. Gia đình của Lo Ung rất vui khi thấy chú Leang của cô đang đi về phía họ. Họ đã thích nghi với môi trường xung quanh mới tại trại tị nạn. Được sống với gia đình Leang thay vì những người tị nạn khác đã mang lại cho họ cảm giác hy vọng. Leang ủng hộ quân nổi dậy, vì vậy anh được họ cho phép đi lại tự do để làm việc và sinh sống. Lo Ung thắc mắc với cha vì sao chú mình lại sống nghèo khổ như vậy. Cha cô khuyên con gái không nên để ý đến chuyện giai cấp giàu nghèo lúc này nữa. Đối với chúng ta, giữ được mạng sống đã là khó khăn lắm rồi. Gia đình mình cũng đang ở dưới đáy xã hội và chúng ta đang cố gắng sống sót từng ngày. Đêm khuya thanh vắng, Lo Ung nghe thấy tiếng thủ thỉ của dì cô. Bà nói với chú Leang rằng bà lo lắng cho mạng sống của cả gia đình mình khi chứa chấp gia đình Lo Ung trong nhà. Quân nổi dậy sẽ giết cả gia đình nếu họ phát hiện ra Pa là đội trưởng chính phủ cũ. Điều này khiến cô chú căng thẳng cả đêm không ngủ được. Chú Leang trấn an vợ, chú cũng nói rằng chú không thể bỏ rơi em gái mình. Nghe thấy điều này, sáng hôm sau, cả gia đình Lo Ung rời đi vì không muốn liên lụy đến gia đình cô chú. Từ đây, bọn họ bước chân vào một cuộc hành trình khắc nghiệt, gian khổ đầy máu và nước mắt. Sau nhiều ngày đi bộ, cả nhà đứng ven đường đợi xe tải của phiến quân đến đưa vào trại tập trung. Hàng hóa nước ngoài được coi là nguồn gốc tội lỗi làm hư dân. Vì vậy, tất cả người dân buộc phải từ bỏ mọi tài sản mà họ mang theo. Toàn bộ đồ đạc của họ bị tịch thu, kể cả thuốc men chữa bệnh. Khi họ được chuyển đến một trại lao động, những người dân đói và mệt lả buộc phải tự xây dựng cho mình một căn chòi và hầu như không có nguồn cung cấp thực phẩm. Một đêm, một người tị nạn bị bắt bởi các sĩ quan của nhóm phiến quân Khmer Đỏ. Anh ta bị phát hiện lén cho con mình uống thuốc tây để chữa bệnh. Dù hết lời cầu xin, người cha thương con đã bị buộc vào một thân cây và xử tử. Xem đến đây, Hà bắt đầu cảm nhận sự khắc nghiệt của chiến tranh, rồi tự hỏi số phận những đứa con bệnh tật của ông ta sẽ như thế nào nhỉ? Thật đau lòng. Khi đi lấy nước, Lo Ung băng qua một cây cầu dài với những đứa trẻ khác. Khi đang đi, cô nhìn thấy một xác chết nằm bên vệ đường. Người chết chính là người cha xấu số tối hôm qua. Những đứa trẻ hoảng sợ nhìn thân thể trôi nổi của người đàn ông trong làn nước lạnh giá.
Em gái của Lao Ung bị lính canh bắt gặp đang bí mật ăn một ít đậu vì quá đói. Vung tay vào mặt cô bé, gã lính canh hét lên, nếu mày còn ăn vụng thì sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc hơn, nghe rõ chưa? Chưa kịp thích nghi với cơn đói cồn cào và lao động khổ sai, Lao Ung và gia đình đã bị chia cắt hoàn toàn. Cô bé nói lời tạm biệt với anh trai và chị gái lớn nhất của cô khi họ được chuyển đến các trại lao động khác. Không có cách nào biết được tương lai của anh chị cô sẽ ra sao khi được chuyển đến nơi ở mới. Dù còn nhỏ, Lao Ung nhận thức được sự thật khắc nghiệt rằng cô sẽ không có cơ hội nào khác để gặp lại những người thân ruột thịt của mình. Cả gia đình làm việc vất vả cả ngày, đêm đến họ quây quần bên đống lửa và chia sẻ cho nhau những phần thức ăn tí tẹo. Thậm chí một chú côn trùng nướng chín cũng đã là làm ta vui rồi. Lao Ung nhận ra rằng không sớm thì muộn cô ấy cũng sẽ chết vì đói. Những đứa trẻ mộng mơ về quá khứ vàng son của mình khi còn sống ở thành phố. Không chỉ những đứa trẻ muốn thoát ly cuộc sống thực tại, ngay cả người mẹ cũng tự dối mình rằng rồi đây thực trạng đen tối này sẽ chấm dứt. Họ sẽ quay về với cuộc sống như xưa kia. Cha của Lao Ung được quân nổi dậy yêu cầu sửa chữa một cây cầu gần đó. Pa không muốn rời xa gia đình nhưng cũng không dám từ chối. Anh không muốn chết. Trước khi lên đường, Pa nói lời tạm biệt với gia đình mình với một trái tim nặng trĩu. Anh ấy khuyến khích vợ mình hãy mạnh mẽ vì các con của họ. Em không nên để lộ bất kỳ dấu hiệu yếu đuối nào. Hãy chờ anh, Pa nói. Sau đó, anh cùng quân đội Khmer Đỏ đi xây dựng cầu. Ở nhà, em gái của Lao Ung vật vã đau bụng vì bị cơn đói hành hạ cả đêm. Không nỡ nhìn em gái mình đau khổ, người anh trai quyết định lén ra ngoài tìm thức ăn. Cậu bé bị lính canh bắt được và đánh đập. Cậu dập đầu cầu xin họ tha cho mình. Sau một hồi lại lục van xin, cậu bé cũng được thả về. Khi trở về, gia đình phát hiện cậu anh trai đang chảy nhiều máu do vết thương bị đánh. Người mẹ đau lòng khi thấy con trai xin lỗi vì không thể kiếm được thức ăn. Trong nỗ lực tuyệt vọng để cứu các con mình, trái tim người mẹ tan nát hướng dẫn đám con chia nhau ra và đi đến các trại khác như những đứa trẻ mồ côi. Hãy cư xử như những đứa trẻ mồ côi để các trại lao động nhận các con. Người mẹ không thể để mất tất cả các con cùng một lúc, vì vậy cuộc chia ly này là rất quan trọng. Trước khi rời núi, hai anh em cùng nhau nói một lời nguyện cầu. Sau đó, chúng tách ra để giảm nguy cơ bị nhìn thấy cùng nhau nếu không may bị bắt trở lại trại tị nạn. Sau khi trốn khỏi trại, cả nhà Lao Ung đều lấy tên giả. Lao Ung và em gái của cô thuyết phục những người lính Khmer Đỏ rằng bọn họ là trẻ mồ côi cần một nơi để ở. Họ được đưa đến một trại khác và được cung cấp đầy đủ thức ăn để ăn. Chính quyền mới cũng bắt các cô gái lắng nghe chương trình nghị sự chính trị của họ. Họ muốn tẩy não những đứa trẻ tin vào quan điểm của họ. Lao Ung được tuyển làm lính trẻ em cho quân nổi dậy trong khi làm việc trên cánh đồng lúa vào ngày hôm sau. Vì lực lượng nổi dậy rất cần sự giúp đỡ, cô được học cách chuẩn bị bẫy, bắn và chiến đấu. Cô cũng khám phá ra cách thức hoạt động của các hố trông và mục đích sử dụng chúng. Ở đây, Lao Ung không còn bị đói nữa. Cô bé được cung cấp thức ăn đầy đủ để có sức chiến đấu. Vì biểu hiện tốt, Lao Ung được cấp trên cho phép gặp em gái trong một trại lao động khác. Tuy nhiên, cô quyết định dùng thời gian đó để đến thăm mẹ và em gái út trong trại mà họ đang sống. Khi Lao Ung đến lán của gia đình, cô thấy nó trống không và được một bà lão nói rằng Khmer Đỏ đã loại bỏ gia đình cô. Cuối cùng, cũng đến lúc lên đường đánh trận. Những đứa trẻ được hướng dẫn cách sử dụng súng và các loại vũ khí. Đã đến lúc lên đường. Trong đêm, quân đội Việt Nam bắt đầu cuộc tấn công giải phóng vào Campuchia. Lao Ung đau khổ khi biết rằng trại đã bị cháy. Cô tìm kiếm em gái của mình, nhưng không thể tìm thấy cô ấy ở đâu. Cô ấy không chắc liệu em gái mình còn sống hay đã chết. Để sinh tồn, Lao Ung cùng với những người tị nạn còn lại chuyển đến một nơi an toàn hơn để ở. Sau khi sống sót qua cơn bão, Lao Ung đoàn tụ với anh chị em của mình. Bọn trẻ vui mừng khi cuối cùng cũng được ăn no khi tìm được một con rắn. Đang ăn thì những người lính Việt Nam tấn công. Trong bom đạn, khói lửa mịt mù, Lao Ung lợi dụng trận chiến để trốn khỏi cuộc giao tranh và trốn vào một ngọn núi. Cô ẩn nấp sau lưng một người lính Việt Nam và thành công trốn thoát cùng với những người tị nạn khác chạy vào rừng. Một số trẻ em không may đã bị mắc kẹt giữa trận chiến. Lao Ung chứng kiến tác hại của mìn có thể gây ra, cô bé cẩn thận từng bước chân khi đi vào vùng nguy hiểm. Cuối cùng, cô bé dũng cảm đã rời khỏi chiến trường khốc liệt. Lần này, cô ấy lại lạc mất anh chị em của mình một lần nữa. Trong hành trình tiếp theo, Lao Ung gặp lại người thân trong một trại tị nạn khác. Một đám đông người tị nạn giận dữ chờ đợi một binh sĩ Khmer Đỏ bị bắt tại trại chữ thập đỏ. Sau thời kỳ dài bị đày dọa trong các trại tị nạn, những người dân phẫn nộ trút căm thù vào người lính Khmer Đỏ bị bắt. Chiến tranh thật là phi nghĩa. Nó làm cho con người bỗng chốc hận thù nhau. Chứng kiến cảnh này, Lao Ung coi người tù như cha mình và kêu lên cha. Chứng kiến một cô bé đang khóc nức lên khi cha mình bị đánh. Những người dân dừng lại và người lính kia đã được cứu. Sau khi những người tị nạn rời đi, người đàn ông bị quản giáo bỏ lại. Lao Ung nhìn ông ta giây lát rồi cô bé cũng rời đi. Chiến tranh kết thúc, gia đình Lao Ung được đoàn tụ. Những người đã sống sót qua thời gian khó khăn nhất trong cuộc đời của họ, cầu nguyện với các nhà sư trong đống đổ nát của một ngôi chùa Phật giáo, nơi bị tàn phá bởi lực lượng Khmer Đỏ. Bộ phim kết thúc để lại nhiều suy ngẫm cho mọi người. Thực tế chiến tranh còn khốc liệt hơn những gì phim tái hiện. Vì vậy, tôi chỉ mong trên trái đất này mãi mãi đừng có thêm cuộc chiến tranh nào nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.